Dừng lại, hôm nay Liễu gia có việc quan trọng, không ai được vào. Ai cho anh cái gan, dám cản tôi? Nhìn cho rõ tôi là ai đây. Tránh ra cho tôi. Xin lỗi đại tiểu thư, Liễu thiếu gia đã dặn dò rồi, không ai được vào. Liễu thiếu gia sao? Tôi mới là đại tiểu thư Liễu gia. Cho tôi vào. Khó mà tuân lệnh, anh. Ngay cả mặt mũi của đại tiểu thư Liễu gia cũng không nể sao? Vậy còn lão tổ tông Liễu gia là ta đây thì sao? Các người cười cái gì? Ngài ấy chính là lão tổ tông Liễu gia. Đại tiểu thư, đây chính là lão tổ tông Liễu gia mà cô nói sao? Tôi thấy nó còn chưa dứt giữa đâu nhỉ. Anh, nhị thiếu gia đặc biệt dặn dò phải chặn cô lại. Quả nhiên cô đến gây rối phải không? Dùng trẻ con đóng giả lão tổ tông. Coi chúng tôi là đồ ngốc sao? Cho tôi vào. Tiểu Như Yên, để ta. Cẩn thận. Được. Thằng nhóc con này cũng ra dáng đấy chứ. Nào, chú luyện với cháu một chút. Cẩn thận. Chuyện gì thế này? Sao đứa trẻ này lại có sức mạnh lớn đến vậy? Ngay cả một thằng nhóc con cũng không đánh lại. Thật mất mặt. Giờ phải làm sao đây? Động thủ với một đứa trẻ. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, sau này tôi biết sống sao đây? Lão Tam, hay là cậu lên chơi một chút đi. Được thôi. Khoan đã. Anh, các người muốn làm gì? Đại tiểu thư, tôi chỉ là lòng trẻ con trỗi dậy, muốn chơi trốn tìm với nhóc này thôi. Được. Vậy lão tổ tông sẽ chơi với các người một chút. Lão tổ tông, ba người họ được em trai tôi bồi dưỡng là cao thủ quốc thuật. Không được, tôi sẽ nghĩ cách khác để vào vậy. Tiểu Như Yên, thư giãn đi. Một tay là xong. Thằng nhóc con, lời thừa thãi thật nhiều. Xem chiêu đây. Cẩn thận. Cái này. Thằng nhóc con, chán sống sao? Cái này, đây thật sự là một đứa trẻ sao? Đây là yêu nghiệt gì vậy? Lại có thể một chiêu chế phục tam đại cao thủ. Ba đứa danh con các ngươi dám làm càn trước mặt ta. Lần này là ta đã nương tay. Lần sau các ngươi sẽ không có vận may tốt như vậy nữa đâu. Còn không mau cút đi. Còn ai nữa không? Làm chậm trễ lão tổ tông cứu ông nội tôi, các người gánh nổi trách nhiệm không? Xin lỗi đại tiểu thư, chúng tôi không biết vị này là lão tổ tông của Liễu gia. Vừa nãy Liễu thiếu gia đã dẫn theo một vị lão tổ tông vào trong rồi mà. Cái gì? Dừng tay. Các người muốn hại ông nội mất mạng sao? Ai cho phép cô vào đây? Cô không thấy lão tổ tông đang cứu chữa cho ông nội sao? Tôi thấy chính cô mới là người muốn hại ông nội mất mạng. Đây là giả. Ông ấy mới là lão tổ tông thật sự. Liễu Như Yên, rốt cuộc cô có ý đồ gì lúc này còn đến gây rối? Tôi thấy cô quan tâm ông nội chỉ là giả, muốn chia gia sản mới là thật chứ gì. Không phải vậy, lúc nhanh đón lão tổ tông đến bóng người cũng không thấy. Bây giờ cô lại đến gây rối cái gì? Tài xế xe tải làm ăn kiểu gì vậy? Sao cô ta không bị gì hết vậy? Đúng rồi, sao cô vào được đây? Tam đại cao thủ đâu? Sao lại để cô vào đây được? Liễu gia ta quả nhiên là suy tàn rồi. Ba tên nhóc con đó mà cũng tính là cao thủ sao? Còn muốn cản ta? Ngươi đứa cháu bất hiếu này, lòng dạ khó lường. Lão tổ tông giá đáo, không biết là người không phận sự, phải mau chóng tránh ra sao? Ta. Còn ngươi nữa, sao Liễu gia lại có loại con cháu như ngươi? Ba người sắp mất mạng đến nơi rồi, ngươi lại còn mù quáng.
Tin lời kẻ tiểu nhân. Ta thấy chính ngươi mới là kẻ gây rối thì có. Ta. Ngươi không xứng đáng nhận được lời nhận xét của ta. Người tiếp theo. Đáng ghét nhất chính là ngươi. Con heo mập ú, toàn thân toàn mỡ, mặt người dạ thú. Ngươi cũng xứng mạo danh lão tổ tông ta sao? Nhóc con còn chưa mọc đủ lông, lại dám nói ra lời đại nghịch bất đạo như vậy. Ta chính là lão tổ tông của Liễu gia. Nhóc là ai vậy? Bọn bất hiếu các ngươi, có mắt như mù, lại đi nhận tên mập vô dụng này làm lão tổ tông. Ta phải dùng gia pháp trừng trị. Tất cả quỳ xuống cho ta. Chuyện gì xảy ra vậy? Huyết mạch áp chế mà ta dùng 100 lần trăm trúng với hậu bối Liễu gia, sao lại không có tác dụng? Không giả bộ được nữa rồi chứ gì. Ta còn tưởng nhóc có bản lĩnh gì thật sự chứ. Như Yên, ông nội cháu nguy kịch. Cháu lại dẫn một đứa trẻ đến cản trở lão tổ tông chữa bệnh cho ông nội. Rốt cuộc cháu có ý gì? Lão tổ tông pháp lực cao cường, đặc biệt xuống núi để cứu chữa ông nội. Cô cản trở như vậy, chẳng lẽ cô muốn hại ông nội mất mạng sao? Mọi người hãy tin cháu, ông ấy thật sự là lão tổ tông. Cô nói với tôi, cái thằng nhóc con này là lão tổ tông của Liễu gia sao? Liễu Như Yên, cô điên rồi sao? Hay là coi chúng tôi là kẻ ngốc? Lão tổ tông vừa rồi đã cho ông nội uống hồi khí đan, chỉ cần vận khí là có thể chuyển biến tốt. Bây giờ không ai trong số các người được phép gây rối, nghe rõ chưa? Cái gọi là hồi khí đan của tên mập ú này chẳng qua chỉ là viên thuốc bổ thông thường, không có bất kỳ công hiệu nào. Hắn ta cố ý kéo dài thời gian cứu chữa, muốn hại Liễu truyền nhân mất mạng. Nói bậy thằng nhóc con. Mày biết cái gì chứ? Lão tổ tông của chúng ta là một vị thần tiên sống đã hơn 1000 tuổi, làm sao có thể hại con cháu của mình chứ? Như Yên, đứa trẻ này rốt cuộc là ai vậy? Chú hai, ngài ấy thật sự chính là lão tổ tông. Lão tổ tông là do Như Long đích thân đi đón mà. Làm sao cháu có thể lại đón thêm một người nữa? Liễu Như Yên, ta thấy cháu chính là ỷ vào ông nội của cháu, bình thường cưng chiều cháu mà kiêu ngạo. Phí hoài công ông nội đối xử tốt với cô như vậy. Đồ ăn cây táo rào cây sung nhà cô. Cô thật sự muốn hại ông nội mất mạng sao? Đủ rồi, tranh cãi vô ích. Các người nhận hắn ta làm lão tổ tông. Nếu cứu chữa không hiệu quả, các người dám chịu trách nhiệm không? Các người đây là đang mưu sát, và ngươi chính là hung thủ lấy mạng người. Cái này, nếu nhóc còn làm chậm trễ việc điều trị, ta sẽ không khách sáo với nhóc nữa đâu. Hắn ta là một kẻ mạo danh. Lấy gì mà chữa? Lấy thuốc bổ sao? Hắn ta không chữa được. Sao hả? Nhóc chữa được sao? Chuyện nhỏ. Cái này thật sự chỉ có ta mới chữa được, bởi vì ta mới là lão tổ tông thật sự. Chú hai, chú hãy tin cháu đi. Ngài ấy thật sự là lão tổ tông, thật sự là vậy. Làm sao chúng tôi có thể giao tính mạng của lão gia vào tay một đứa trẻ con chứ? Ba, con thấy con nhỏ Liễu Như Yên này đã bị mất trí rồi. Tìm một đứa trẻ con đến mạo danh lão tổ tông. Chồng, anh tuyệt đối đừng tin Liễu Như Yên nha. Nếu thật sự để đứa trẻ này cứu chữa, lỡ như khiến ba mất mạng thì sao? Anh làm sao có mặt mũi đối diện với tổ tiên của Liễu gia chứ? Nếu ông nội xảy ra chuyện, cháu nguyện ý chịu hoàn toàn trách nhiệm. Cô chịu trách nhiệm sao? Cô chịu trách nhiệm gì chứ? Nếu ông nội thật sự mất mạng, lấy gì mà đổi lại mạng của ông nội? Dù sao hôm nay, ngoài lão tổ tông ra, không ai được phép chạm vào lão gia. Lão tổ tông phải làm sao đây? Vài ba đứa nhóc còn con mà có thể ngăn cản được ta sao? Thằng nhóc con, nhóc xuống đây cho ta. Anh, lão tổ tông. Như Yên, cháu tìm cái tên nhóc này ở đâu ra vậy? Dám sỉ nhục gia chủ Liễu gia ta như vậy sao? Cút ngay, lập tức cút ra ngoài cho ta. Chú hai, cháu. Mọi người mau nhìn xem. Ông nội. Ba, ông nội.
Ông nội đừng mất mà. Tiểu Như Yên, đừng hoảng sợ. Ông nội cháu không sao đâu. Còn không sao hả? Đã không còn nhịp tim rồi. Nhóc, cái tên nhóc này. Ta muốn nhóc đền mạng. Chú hai, chú đợi một chút đã. Lão tổ tông, chúng ta còn đợi gì nữa? Ông nội cháu đã không còn nhịp tim rồi. Bình thường ông ấy đối xử với cháu tốt như vậy mà. Còn muốn để lại toàn bộ tài sản cho cháu nữa. Cháu vậy mà lại liên kết với cái tên nhóc này để hại ông nội cháu mất mạng. Cháu còn tư cách gì để làm con cháu Liễu gia ta nữa? Đúng vậy, đứa trẻ con làm sao biết châm cứu chứ? Những mũi kim này đều châm vào tử huyệt. Ta nghi ngờ là có người cố ý hãm hại đích tôn Liễu gia ta. Nói xem, ai đã dạy ngươi? Đúng, một đứa trẻ con làm sao hiểu được những điều này? Đằng sau chắc chắn có người xúi giục. Không phải cháu. Các người rốt cuộc có hiểu phương pháp cứu chữa không? Vừa nãy ta thi triển chính là của Liễu gia chúng ta. Độc môn tuyệt kỹ Tam Mai Châm. Chỉ là tạm thời bế khí mà thôi. Chỉ cần ta vận công phá vỡ huyệt đạo, ông ấy sẽ có thể cải tử hoàn sinh. Nhóc vậy mà lại biết Tam Mai Châm đã thất truyền của Liễu gia ta. Liễu Như Yên, vì tranh giành gia sản, cháu đã tốn không ít công sức nhỉ. Nếu không một đứa nhóc con làm sao biết Tam Mai Châm được? Chẳng phải do cháu dạy sao? Ăn nói ngông cuồng. Tam Mai Châm chỉ là chuyện không có thật. Liễu gia ta từ trước đến nay chưa từng có Tam Mai Châm. Đúng, nếu nhóc thật sự muốn cứu ông nội ta, sao nhóc không trực tiếp khiến ông ấy tỉnh lại? Làm gì mà phải bày ra cái trò cải tử hoàn sinh này? Rõ ràng là ngụy biện. Liễu Như Yên, cháu đừng tưởng rằng lợi dụng một đứa trẻ con để lấy mạng người thì không cần chịu trách nhiệm pháp luật. Cháu mới là hung thủ thật sự đứng sau hại ông nội cháu mất mạng. Mau báo cảnh sát, bắt cô ta lại. Bác sĩ, ba tôi thế nào rồi? Chú hai, cái đứa bất hiếu nhà cháu. Chú hai, cháu không biết ông nội lại trở nên như thế này. Ngài ấy thật sự đã dùng pháp thuật cứu cháu. Ngài ấy thật sự chính là lão tổ tông. Còn ngụy biện, lão tổ tông thật sự rõ ràng đang ở đây. Ông nội cháu vốn dĩ có thể sống được chính là vì cái người mà cháu mang đến. Cái tên nhóc này gây rối đã hại ông nội cháu mất mạng. Tuy tôi là Tây y, nhưng trước đây cũng từng học châm cứu 8 năm. Ba huyệt vị này được châm rất kỳ lạ. Là ai châm vậy? Bác sĩ, chính là thằng nhóc con này đã châm. Tôi đã nói rồi mà, nó là tên giả mạo, châm kim bừa bãi. Nó chính là hung thủ lấy mạng ông nội tôi. Sao có thể chứ? Nhóc còn nhỏ tuổi lại có thể sử dụng châm pháp cao siêu đến vậy. Bác sĩ, 3 mũi kim đó không phải đều châm vào tử huyệt sao? 3 mũi kim này, mũi nào mũi nấy đều châm vào sinh huyệt. Hơn nữa, lực châm nông sâu, đều không sai một ly. Quả thực là thủ pháp của thần y. Cái này sao có thể chứ? Nếu châm vào sinh huyệt, vậy sao ông nội tôi lại mất mạng? Cái này ông nội. Bố sao rồi? Ông nội, cuối cùng ông cũng khỏe rồi. Chúng cháu lo lắng muốn xỉu. Bố, những ngày bố bị bệnh, toàn bộ đều nhờ Như Long luôn túc trực bên bố, mỗi ngày chăm sóc tận tình. Người đã gầy đi một vòng lớn rồi. Mẹ, chăm sóc ông nội là chuyện đương nhiên. Chỉ cần ông nội khỏe lại, con chịu chút khổ, có sao đâu. Như Long vất vả rồi. Như Yên đâu rồi? Ông nội cháu ở đây. Ông nội, bây giờ ông cảm thấy trong người thế nào rồi? Ta khỏe rồi, khỏe lắm. Cảm giác như trẻ ra 10 tuổi. Không biết là vị cao nhân nào đã cứu ta vậy. Ông nội là lão tổ tông đã cứu ông. Đây chính là lão tổ tông sao? Đúng vậy, may nhờ lão tổ tông đã châm kim cho ông mới có thể cải tử hoàn sinh đó. Con cháu đời thứ 10 của Liễu gia, Liễu truyền nhân, bái kiến lão tổ tông. Thôi được rồi, cháu vừa khỏi bệnh nặng, không cần hành lễ đâu. Không được, không thể để ông nội tin lời Liễu Như Yên được.
Dù sao thì ông nội cũng chưa từng gặp lão tổ tông thật sự. Nói bậy. Ông nội, ông đừng có tin lời Liễu Như Yên nói. Bệnh của ông ấy mà là do lão tổ tông thật sự chữa khỏi. Còn cái thằng danh con này chính là do Liễu Như Yên cố ý tìm người giả mạo. Cô ta chính là cản trở chúng cháu cứu ông. Cô ta chính là muốn hại ông mất mạng. Như Yên, lời Như Long nói có phải là thật không? Không phải vậy đâu ông nội. Cháu không có tìm người cố ý giả mạo. Người này tuy nhìn giống một đứa trẻ, nhưng người đó đích thị là lão tổ tông. Hỗn xược, rõ ràng là ta đã dùng hồi khí đan để cứu sống con cháu. Ngươi lại dám nói đứa trẻ này là lão tổ tông. Ngươi đây là đại nghịch bất đạo. Cái này, vị này lại là ai? Bố, ông ấy mới là lão tổ tông thật sự. Sao lại có hai vị lão tổ tông vậy? Ông nội, vị này chính là lão tổ tông thật sự. Đó là số hiệu chuyến bay mà các lão tổ đã gửi cho cháu. Cháu đích thân ra sân bay đón về mà. Vị lão tổ tông này là cháu gặp trên đường. Gặp trên đường sao? Thân phận lão tổ tông cao quý, sao lại đi lang thang trên đường? Hơn nữa là người mà cháu nói gặp là có thể gặp được sao? Liễu Như Yên, cô tùy tiện tìm một đứa trẻ giả mạo lão tổ tông, không phải là muốn hại ông nội mất mạng để thừa kế gia sản sao? Các ngươi đám con cháu này quả thực ngu muội đến cực điểm. Ta vừa nãy đã dùng tam mai châm cứu sống con cháu rồi. Các ngươi vậy mà vẫn tin cái tên mập đáng ghét này là lão tổ tông. Rốt cuộc là bị người khác che mắt hay là cố ý vậy? Im miệng. Thằng nhóc con này bây giờ vẫn còn nói dối trắng trợn. Cha tôi là được hồi khí đan của lão tổ tông cứu sống. Cái tam mai châm của nhóc căn bản là giả mạo. Bác sĩ, ông nói ông biết châm cứu. Vậy ông có biết cái tam mai châm đó là thật hay giả không? Tôi tài hèn học mọn, đối với đông y cũng chỉ biết một chút, không dám phán đoán. Nếu Liễu lão gia đã tỉnh lại rồi, vậy tôi xin phép đi trước. Nếu ta đã khỏe rồi, thì ai thật ai giả cứ bỏ qua đi. Ông nội, chuyện này không thể cứ thế bỏ qua được. Liễu Như Yên này cản trở chúng cháu cứu ông. Cô ta chính là muốn hại ông mất mạng. Chuyện này, cha, con đã thông báo cho chú hai và mọi người đến rồi. Một là để chúc mừng cha vừa khỏi bệnh nặng, hai là để chứng minh xem ai mới là lão tổ tông thật sự. Tốt quá rồi, đợi đám con cháu đó đến, các ngươi sẽ bị đánh đòn. Vẫn còn cố chấp, đến lúc đó cái thằng danh con như nhóc sẽ không chỉ đơn giản là bị đánh đòn đâu. Được, vậy chúng ta cứ chờ xem. Lão tổ Liễu truyền nghĩa đến. Nghe nói ở đây có người giả mạo lão tổ tông. Con cháu Liễu truyền nghĩa muốn xem rốt cuộc là ai to gan như vậy. Thì ra là lão nhị đã đến rồi. Thất lễ vì không ra đón từ xa. Anh cả, anh tỉnh rồi, thật tốt quá. Là Tái Khôn gọi điện thoại cho em nói ở đây có người giả mạo lão tổ tông chữa bệnh cho anh, thực chất là để hại tính mạng anh. Liễu gia chúng ta là đại gia tộc ngàn năm, làm sao có thể bị loại thủ đoạn hạ cấp này lừa gạt được? Rốt cuộc là ai? Chú hai, chính là nó. Thằng danh con này, đứa nhóc này giả mạo lão tổ tông sao? Ông hai, mặc dù đứa trẻ này là giả mạo, nhưng đằng sau nó có người chỉ đạo. Là ai đứng sau chỉ đạo? Ta nhất định sẽ không dễ dàng bỏ qua cho người đó. Chính là cô ta, Liễu Như Yên. Ông hai, cháu gan lớn thật. Liễu gia chúng ta sao lại sinh ra một đứa như cháu, đứa cháu gái bất hiếu, đại nghịch bất đạo thế này? Cháu đúng là làm mất mặt người cha đã khuất của cháu. Ồn ào quá đi mất, vừa đến đã líu lo không ngừng. Đây không phải con trai của Chính Sơn sao? Lúc cháu còn nhỏ, ta còn bế cháu đấy. Thằng nhóc con này không biết chút lễ nghĩa nào cả. Nhóc dám gọi thẳng tên cha ta sao? Chú hai của ta là giáo sư của Viện Kiến trúc Quốc gia, là nhân tài xây dựng đất nước. Nhóc lại dám sỉ nhục, coi thường chú ấy như vậy. Nhóc thật sự quá đáng rồi đấy. Nhân tài thì sao chứ? Chẳng phải vẫn phải dựa vào sự che chở của lão tổ tông ta đây sao? Thằng danh con như nhóc, đúng là không biết trời cao đất dày là gì mà. Hai người em họ của ông nội ta đều là những đại gia hàng đầu thế giới đấy. Nhóc làm vậy đúng là đang chán sống. Đúng vậy, còn có Liễu Truyền Văn nữa, là con trai của Chính Đình.
Lão tổ tông ta đã đến rồi. Sao ông ta còn chưa bái kiến ta? Tên nhóc con vô tri này. Nhóc làm ta tức điên rồi. Cháu bình tĩnh một chút. Ta thấy cháu cũng không còn nhỏ nữa. Đừng có tức giận quá mà lan ra mất mạng đó. Nhóc, thằng danh con. Nhóc cầm miệng lại cho ta. Liễu Như Yên, đứa nhỏ này hành sự nói năng ngông cuồng như vậy, không chỉ mạo danh lão tổ tông, còn sỉ nhục chú hai của cháu. Cháu lại dẫn nó về nhà, làm cho gia đình không được yên ổn. Rốt cuộc là muốn làm gì vậy chứ? Muốn làm gì chẳng phải quá rõ ràng rồi sao? Vì tiền chứ gì? Liễu Như Yên, cô thật là độc ác. Ông nội yêu thương cô như vậy, cô lại dám muốn hại ông mất mạng để chiếm đoạt gia sản. Cô, tất cả câm miệng lại cho ta. Các ngươi đều nói ta là giả, còn cái lão mập ú kia là thật. Vậy chúng ta thử so tài một phen xem sao? Thằng nhóc danh còn hôi sữa, thật sự cho rằng bản lão tổ tông đây sợ nhóc sao? Dám mạo danh ta. Hôm nay nhất định sẽ khiến nhóc có đi mà không có về. Lão tổ tông, người phải cẩn thận một chút. Tiểu Như Yên, cháu cũng đã thấy rồi đấy, tam đại cao thủ kia đã bị ta đánh cho chạy bạt mạng như thế nào. Cái lão mập ú này căn bản không phải là đối thủ của ta. Nhóc con, hôm nay lão phù sẽ cho nhóc biết ai mới là lão tổ tông thật sự. Chuyện này là sao vậy chứ? Lão tổ tông bị làm sao vậy? Không thể nào, ngay cả một đứa trẻ cũng không nhấc lên được sao? Chẳng lẽ cái lão mập ú này là lão tổ tông giả sao? Nhưng mà lão tổ tông sao lại là một đứa trẻ được chứ? Đúng vậy, chuyện này không thể nào đâu. Đứa nhóc này sao mà nặng thế? Tên mập đáng ghét. Đến lượt ta ra tay rồi. The film was translated and narrated by M Media. Ra rồi. Đã mấy cái, đã mệt rồi. Mang cho ta một cốc nước. Vâng. Lão tổ tông, cảm ơn nhé. Lão tổ tông, ngài không sao chứ? Anh đứng dậy cho tôi sẽ trả thêm tiền cho anh. Thêm tiền sao? Dù sao tôi cũng xuất thân là quán quân cử tạ, thể chất cơ bản này thì vẫn còn chứ. Liễu thiếu gia, chuyện anh nói sẽ trả thêm tiền cho tôi. Nói lời phải giữ lời đó. Đừng nói nhiều lời vô ích nữa. Anh mau tiếp tục đánh nó cho tôi. Nhóc con, lão phù đã luyện tập nhiều năm rồi, không giống với cái thân xác phàm tục của nhóc đâu. Chỉ bằng vài cú đá còn con của nhóc không thể làm lão phu bị thương được. Đúng vậy, lão tổ tông của chúng tôi đó sẽ không chấp nhặt với cái thằng nhóc con như nhóc, để tránh sau này bị nói là chúng tôi lớn hiếp nhỏ. Lão tổ tông quả nhiên không phải người phàm. Đã như vậy rồi mà vẫn có thể đứng dậy được, cứ như không có chuyện gì xảy ra. Thật sự quá lợi hại. Xem ra cái tên mập ú nhà ngươi thân thể vẫn còn cường tráng. Vậy tiếp theo ta sẽ ra tay thật đó. Xem quyền đây. Lão tổ tông. Được lắm, cái thằng danh con này. Lão tổ tông của chúng tôi vốn dĩ không muốn động thủ với nhóc, nhưng nhóc lại ép buộc hết lần này đến lần khác, lại dám đánh bị thương lão tổ tông. Hôm nay nếu không dạy dỗ nhóc thì làm sao Liễu gia chúng tôi có thể phục chúng đây? Mắt người bị mù rồi sao? Ta còn chưa đánh trúng hắn.
Ông hai, ông nội, các vị cũng đều thấy rồi đó. Lão tổ tông mang lòng từ bi, vốn dĩ không muốn động thủ với nó. Cái tên nhóc con không biết trời cao đất rộng này lại dám làm lão tổ tông bị thương. Liễu Như Yên, cháu tìm một đứa con hoang từ đâu ra vậy? To gan tày trời, lại dám đánh bị thương lão tổ tông. Hôm nay nếu không cho cháu biết tay thì thể diện của Liễu gia ta còn đâu? Người đâu? Lão nhị, chuyện này vẫn chưa điều tra rõ ràng. Em khoan đã, anh cả. Chuyện này còn chưa rõ ràng sao? Cho dù cha của Liễu Như Yên mất sớm, anh cũng quá thiên vị rồi. Anh xem, anh đã nuông chiều nó thành ra cái dạng gì rồi. Ông hai, ngài ấy thật sự chính là lão tổ tông. Trước đây cháu bị tai nạn xe chính là do ngài ấy cứu chữa. Với lại sau đó ông nội có thể tỉnh lại cũng đều nhờ vào tam mai châm của ngài ấy đó. Tam mai châm sao? Tam mai châm không phải là độc môn tuyệt kỹ của lão tổ tông sao? Sao nhóc lại biết? Phí lời, ta mới là lão tổ tông thật sự. Ta không biết thì ai biết? Chẳng lẽ... Không thể nào. Ông hai đừng để nó lừa gạt đó. Ông nội rõ ràng chính là được lão tổ tông cứu bằng hồi khí đan. Tam mai châm gì chứ? Đó chẳng qua chỉ là một lời đồn, không ai từng thấy cả. Đúng vậy, chú hai, tam mai châm này ngay cả lão thái tổ cũng không biết. Có lẽ đây chỉ là một giai thoại, mà đứa nhỏ này lại còn nói nó biết tam mai châm. Tôi biết rồi, là có người đã coi giai thoại là thật, rồi dạy đứa nhỏ này cái gì mà tam mai châm lại thành ra gậy ông đập lưng ông rồi. Không phải vậy, cháu thật lòng muốn cứu ông nội, tuyệt đối không có ý hại ông nội. Nói bậy, cô mong ông nội mất mạng để cô thừa kế gia sản đúng không? Không, cô ngay cả khoảnh khắc này cũng không đợi được. Liễu Như Yên, cô thật là độc ác. Tôi không có. Trước khi anh cả ta lâm chung đã giao phó cháu cho ta, ta cũng coi như là cha cháu. Hôm nay ta sẽ thay cha mẹ đã khuất của cháu dạy dỗ cháu một trận nên thân đứa cháu gái bất hiếu này. Thằng danh con này, buông ta ra, nếu không ta đánh cả nhóc luôn. Chồng, anh không sao chứ? Nhóc, phản rồi. Ba, nếu ba không quản thúc Liễu Như Yên chỉ đạo cái đứa danh con này, e rằng sau này ngay cả ba cũng dám đánh mắng rồi đó. Tức quá đi thôi. Ta phải gọi điện cho đám cháu trên núi để chúng nó dùng gia pháp xử lý mấy người. Cứ chờ mà ăn đòn đi. Alo, Chính Sơn và Chính Đình phải không? Ai đó? Tôi không nghe thấy. Alo, các người có nghe thấy không? Ông nói tìm ai? Nói đi. Alo. Cái đồ bỏ đi gì thế này? Không phải nói có chuyện gì thì có thể liên lạc với bọn họ sao? Tai ba anh bị nặng rồi, càng ngày càng nghiêm trọng. Hôm nào đi bệnh viện khám xem sao. Người ta đã hơn 100 tuổi rồi. Không nghe thấy thì thôi vậy, cũng không làm lỡ việc gì. Không được, tôi muốn ngủ rồi. Massage này thoải mái quá. Tôi cũng ngủ một lát. Đủ rồi đó. Nhóc đừng diễn nữa. Liễu Như Yên, cháu và người này giả mạo lão tổ tông, muốn hãm hại ông nội cháu, còn tìm người đánh bị thương lão tổ tông. Cháu làm chuyện đại nghịch bất đạo như vậy, hôm nay cháu nên bị trục xuất khỏi gia tộc, xóa tên khỏi gia phả. Mọi người tin cháu đi, ngài ấy thật sự là lão tổ tông. Cháu đã chứng kiến thực lực của ngài ấy thật sự có thể cứu ông nội. Như Yên, cháu còn cách nào khác có thể chứng minh đứa nhỏ cháu tìm là lão tổ tông thật không? Cháu, nó không thể chứng minh được đâu, bởi vì cái thằng danh con này căn bản không phải là lão tổ tông gì cả. Lập tức truyền lệnh xuống, xóa tên Liễu Như Yên khỏi gia phả. Còn cái thằng danh con này dám đánh bị thương lão tổ tông, tôi nhất định sẽ khiến nó mất mạng không có chỗ chôn. Liễu Như Yên, từ hôm nay trở đi, cháu và Liễu gia chính thức đoạn tuyệt quan hệ. Lập tức cút khỏi Liễu gia cho ta. Ông hai, cháu chưa bao giờ nghĩ đến việc hãm hại ông nội. Cháu đưa lão tổ tông đến đây cũng chỉ là để cứu ông nội. Còn Ngụy Biện, cô bây giờ đã không còn là người của Liễu gia nữa rồi. Mau giao cổ phần của tập đoàn Liễu thị ra đây. Đứa cháu này, hóa ra ngươi lòng lang dạ sói, chính là vì tài sản của Liễu gia. Thằng danh con, nhóc nói cái gì vậy hả? Hơn nữa, đây là chuyện của Liễu gia chúng tôi.
Liên quan gì đến nhóc? Liễu gia là do ta một tay gây dựng. Vậy mà còn nói không liên quan đến ta sao? Nhóc con, nhóc mà còn nói bậy nói bạ nữa, ta sẽ đoạn miệng nhóc đó. Như Yên, cháu xem cảnh tượng này đi. Chỉ cần cháu giao cổ phần của Liễu gia ra là có thể tránh được cảnh tượng khó xử này. Đây cũng là vì thể diện của Liễu gia mà thôi. Cổ phần đó là ba cháu cho cháu, tại sao cháu phải đưa cho các người? Cô không nghe ông hai nói sao? Cô đã không còn là người của Liễu gia nữa rồi. Đưa ra đây đi, mau giao ra đây. Đủ rồi. Như Yên, chuyện này vẫn chưa điều tra rõ ràng. Các người đã dồn ép từng bước như vậy. Các người quên gia huấn của Liễu gia rồi sao? Yêu thương, tin tưởng, lương thiện, trách nhiệm. Nhóc vậy mà lại biết gia huấn của Liễu gia. Các ngươi, lũ con cháu có mắt như mù. Nghe lời gièm pha, bất chấp tình thân. Yêu thương đâu, tin tưởng đâu, lương thiện đâu, trách nhiệm đâu hết rồi. Tiểu Như Yên, không có sự cho phép của ta, không ai được phép xóa tên cháu khỏi gia phả. Nếu còn có ai la lối, ta sẽ dạy dỗ người đó một trận nên thân. Vâng. Ai dám dạy dỗ người của Liễu gia ta? Ăn gan hùm rồi sao? Liễu Như Khiêm, cháu đích tôn đời thứ 12 của Liễu gia. Anh họ, cuối cùng anh cũng đến rồi. Rốt cuộc là ai lại dám mạo danh lão tổ tông? Là thằng nhóc con này. Nó không chỉ mạo danh lão tổ tông, còn nhiều lần buông lời lăng mạ ông hai và cả Liễu gia nữa. Đứa trẻ từ đâu đến vậy? Có biết lão tổ tông là đấng tối cao của Liễu gia ta, là trưởng bối có địa vị cao nhất không? Nhóc dám mạo danh ngài ấy, có phải là muốn mất mạng không? Không tệ. Không ngờ người tuổi còn trẻ lại có tu vi như vậy. Xem ra Liễu gia chúng ta cũng không phải tất cả đều vô dụng, vô nghĩa. Anh họ của tôi là chiến thần số 1 Vân Thành, hơn nữa còn là chỉ huy cục an ninh. An toàn của toàn bộ Vân Thành đều do anh họ tôi quản lý. Nhóc còn không mau quỳ xuống nhận lỗi đi. Ngươi, cái tên cháu trai này, muốn ta quỳ xuống xin lỗi hả? Ta sợ ngươi không nhận nổi đâu. Tên nhóc danh, đừng có ăn nói ngông cuồng quá. Cơ nghiệp ngàn năm của Liễu gia ta có được thực lực như ngày nay đều là do lão tổ tông ban cho. Dám mạo danh người, nhóc có tin ta sẽ ném nhóc vào vô gian luyện ngục để răn đe kẻ khác không? Người đâu, mang kiếm đến. Thanh kiếm này tên là Thiên Cương kiếm, được đúc từ huyền thiết ngoài trời đất. Thân kiếm nhìn như chỉ dài 1 mét, nhưng nặng ngàn cân. Đây chẳng phải là Thiên Cương kiếm tùy thân của ta ngày trước sao? Mấy trăm năm không gặp, vẫn sắc bén như vậy. Muốn kiểm chứng rất đơn giản. Thanh kiếm này chỉ có lão tổ tông thật sự mới có thể dễ dàng nhấc lên bằng một tay. Hai người các người bây giờ thử xem, ai có thể nhấc lên chính là lão tổ tông thật sự của Liễu gia ta. Chỉ là một thanh kiếm thôi mà, nặng được bao nhiêu chứ? Thân hình 300 cân của ta đâu phải tự nhiên mà có. Chỉ là một thanh kiếm nhỏ, sao có thể cản được bản lão tổ tông đây chứ? Lão tổ tông, cố lên. Lão tổ tông là chí tôn của Liễu gia chúng ta, chỉ còn một bước nữa là thành tiên. Nhất định không có vấn đề gì. Động rồi. Lão tổ tông bằng sức một người lại có thể nhấc được Thiên Cương kiếm lên. Tên mập đáng ghét, ngươi dùng hết sức mạnh chỉ làm tổn thương lục phủ ngũ tạng. Cẩn thận, mạch máu vỡ mà mất mạng đó. Thằng nhóc con, thằng danh con, Thiên Cương kiếm này nặng ngàn cân. Lão tổ tông bằng sức một người nhấc lên, đủ để chứng minh lão tổ không phải phàm nhân. Nhóc ở đây nói lời ngông cuồng, chẳng lẽ nhóc có thể nhấc lên sao? Thiên Cương kiếm nhỏ bé, ta tùy ý đùa nghịch, vẫn còn khoác lác hả? Thằng nhóc con này, nếu nhóc thật sự có thể nhấc được thanh kiếm này, tất cả người Liễu gia chúng ta đều có thể quỳ xuống trước nhóc. Đây là ngươi nói đó nha. Ta nói đó thì sao nào? Cố lên. Thằng danh con,
Ta khuyên nhóc, đừng cố gắng nữa. Nếu nhóc xảy ra chuyện gì, chúng ta sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Cuối cùng cũng lộ nguyên hình rồi nhỉ. Ta thấy lần này cái thằng danh con như nhóc còn cứng miệng được nữa không? Ba mau nhìn xem. Đứa trẻ này quả nhiên là giả. Chính là do Liễu Như Yên tìm đến để gây rối, còn dám nói là lão tổ tông của Liễu gia. Thật sự khiến người ta cười rụng răng. Anh cả, Liễu gia chúng ta không thể dung thứ cho loại con cháu đại nghịch bất đạo này. Nếu anh cả không nỡ, em có thể thay anh cả làm việc, đuổi loại con cháu kiêu ngạo vô lễ này ra khỏi Liễu gia. Như Yên, rốt cuộc là chuyện gì thế này? Cháu mau giải thích rõ ràng cho mọi người đi. Ông nội, ngài ấy hôm nay thật sự đã dùng pháp thuật cứu cháu. Ngài ấy thật sự chính là lão tổ tông. Ta quên mất, thanh thiên cương kiếm này đã bị ta yểm một chút ma tính. Người thường rất khó mà nhấc lên được. Nó vậy mà lại nhấc được thiên cương kiếm, lại còn dễ dàng như vậy. The film was translated and narrated by M Media. Vừa nãy tên béo kia còn phun máu tươi. Nó là một đứa trẻ con, lại chẳng tốn chút sức lực nào. Chẳng lẽ nó thật sự là lão tổ tông sao? Lão tổ tông của Liễu gia lại là một đứa trẻ con. Thật quá hoang đường. Năm đó ta sợ các người, đám con cháu này, làm hỏng thiên cương kiếm của ta, nên ta đã yểm một chút ma tính vào nó, khiến nó nặng ngàn cân. Nhưng mà vừa rồi ta đã loại bỏ rồi. Bây giờ ai cũng có thể dễ dàng nhấc lên. Sao có thể như vậy? Đương nhiên là có thể. Việc nhỏ nhặt như loại bỏ ma tính này không làm khó được ta, bởi vì ta mới là lão tổ tông thật sự của Liễu gia. Nói bậy, rõ ràng là ta đã dùng nội lực của mình để xua đuổi ma tính, nên mới khiến ta bị thương. Nhóc, cái thằng nhóc con này, nếu không làm sao có thể nhấc được thanh kiếm này chứ? Nói cách khác, ý của ngươi là ngươi đã xua đuổi ma tính của thanh kiếm này sao? Cái thằng nhóc con này chỉ là đang giả bộ mà thôi. Vậy được, ngươi nếu như đã nói là ngươi xua đuổi ma tính, vậy ngươi hãy xua đuổi thêm lần nữa xem. Ngài hãy loại bỏ thêm lần nữa đi, cho cái thằng danh con này xem. Biết chút tà thuật mà đã kiêu ngạo như vậy, thật sự không coi Liễu gia chúng ta ra gì. Lão tổ tông, ngài nhất định phải dẹp loạn chỉnh đốn lại. Lão tổ tông, hãy cho nó một bài học. Hôm nay sẽ cho nhóc, cái thằng nhóc con này, mở mang tầm mắt. Sao lại thế này? Ta đã sống 1000 năm. Thanh kiếm này chính là do ta đúc. Ta muốn yểm ma tính cho nó thì yểm ma tính, ta muốn loại bỏ ma tính cho nó thì loại bỏ. Mọi người đừng tin nó. Thằng nhóc con này biết yêu thuật. Đúng vậy, cái thằng nhóc con này chắc chắn biết yêu thuật. Nếu không, nó là một đứa trẻ con, làm sao có thể nhấc được thiên cương kiếm? Như Yên cũng là do nhóc dùng yêu thuật mê hoặc phải không? Nhóc rốt cuộc có ý đồ gì, lại dám dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy để sỉ nhục lão tổ tông của Liễu gia chúng ta? Thật sự cho rằng Liễu gia chúng ta không có ai sao? To gan tày trời. Như Khiêm, cháu phải dạy dỗ thằng nhóc yêu nghiệt này một bài học tử tế, lấy lại thể diện cho Liễu gia ta. Anh họ của ta là chiến thần số 1 Vân Thành đấy. Song quyền có thể chấn động núi non, lay chuyển đất trời. Thằng nhóc con, nhóc cứ chờ mất mạng đi. Không thể nào, nhóc vậy mà có thể đỡ được xích liệt quyền của ta. Mất mạng đi. Anh họ Như Khiêm của ta giận rồi. Thằng nhóc con, lần này nhóc mất mạng chắc rồi. Xích liệt quyền của anh họ Như Khiêm là vô địch thiên hạ đấy. Xem nhóc thằng danh con này còn dám kiêu ngạo nữa không? Lão tổ tông cẩn thận. Xích liệt quyền của ta. Cháu trai, công lực của ngươi cũng không tệ, nhưng để đối phó với ta,
Ngươi vẫn nên luyện thêm vài trăm năm nữa đi. Yêu nghiệt, nhóc vậy mà dám mạo danh lão tổ tông Liễu gia ta, lại còn nhiều lần đánh trọng thương trưởng bối Liễu gia ta. Dù cho nhóc có diệt sạch Liễu gia chúng ta, Liễu gia chúng ta cũng sẽ không khuất phục nhóc. Ta đã mời tam đại cao thủ Vân Thành. Anh họ Như Khiêm của ta, một người khó đối phó với yêu lực của nhóc. Ta không tin tam đại cao thủ lại không trị được nhóc. Tam đại cao thủ, ra đây. Anh, các người sao lại ra nông nỗi này? Ta bị một đứa trẻ con gặp tai nạn xe. Ta không sao cả. Không sao hết, vậy thì tốt. Hôm nay, ta muốn các người giúp ta giải quyết một thằng danh con. Giải quyết xong rồi, mỗi người các người 10 triệu tệ. Vâng, Liễu thiếu gia. Ngài muốn chúng tôi xử lý ai? Chính là yêu nghiệt này. Chào, lại gặp mặt rồi. Alo vợ, em sắp sinh rồi hả? Được, anh đến ngay đây. Liễu thiếu gia, vợ tôi sắp sinh đứa thứ 2 rồi. Tôi phải đến bệnh viện ngay. Liễu thiếu gia, chuyện này chúng ta nói sau nhé. Đúng rồi, vợ sinh đứa thứ 2. Tôi cũng phải đến bệnh viện chứ. Vợ anh ta sinh đứa thứ 2, anh đi làm gì? Chúng tôi thân như anh em mà. Vợ anh ta chính là vợ tôi. Tôi cũng phải đến bệnh viện. Tôi cũng phải đi. Anh đừng nói với tôi là vợ của 3 người các người là cùng một người đấy nhé. Đương nhiên không phải rồi. Vừa nãy anh cũng nghe thấy rồi đấy. 2 người họ sinh đứa thứ 2. Của tôi là đứa đầu lòng. Đi đây. Tạm biệt. Bye bye. Mấy đứa con cháu các ngươi. Thôi vậy, chuyện cũ ta lười chấp nhận. Bây giờ ta với thân phận lão tổ tông ra lệnh cho các ngươi ném cái tên béo đáng ghét này ra ngoài cho ta. Nhóc, thằng danh con nhỏ bé, dù cho yêu thuật của nhóc có mạnh đến đâu, chúng ta cũng sẽ không thừa nhận nhóc. Đúng vậy, con cháu Liễu gia chúng ta đều là những người có khí phách. Cùng lắm thì nhóc lấy mạng hết chúng ta đi. Nhóc con, bất kể nhóc có cứu ta một mạng hay không, nhưng lão tổ tông Liễu gia chúng ta không phải là người có thể tùy tiện mạo danh. Bây giờ ta có thể tha cho nhóc một lần. Nếu nhóc còn dám ăn nói ngông cuồng, đừng trách Liễu gia chúng ta không khách khí. Liễu gia ta sao lại có đám con cháu ngu như heo là các ngươi chứ? Tức quá đi mất. Lão tổ tông, hay là người về nghỉ ngơi trước đi. Dù sao bệnh của ông nội cũng đã khỏi rồi. Sao thế, sợ lộ tẩy hả? Không giả vờ được nữa sao? Giả mạo lão tổ tông, vu khống trưởng bối Liễu gia rồi muốn chạy sao? Vậy các người còn muốn thế nào nữa? Để thằng nhóc con này lập tức quỳ xuống xin lỗi ta. Người chắc chắn muốn ta quỳ xuống trước các ngươi sao? Chẳng lẽ nhóc không nên quỳ sao? Ta quỳ cũng được, chỉ sợ các ngươi không nhận nổi. Thằng nhóc con, nhóc tốt nhất là lập tức quỳ xuống xin lỗi ta. Nếu không, nhóc và Liễu Như Yên sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Hỗn xược. Là chú ba đến rồi. Ông ba. Chú ba. Lão Tam, em sao lại đến đây? Chẳng lẽ em biết có người giả mạo lão tổ tông đến đây hỏi tội sao? Xem ra chuyện này đã kinh động đến cấp trên rồi. Để em ấy đến là để chứng minh thân phận cho lão tổ tông. Đây chính là hiện tại người có vai vế cao nhất Liễu gia, Liễu Chuyển Văn, là phú hào giàu có địch quốc. Tài sản của ông ấy là tổng tài sản của 100 người đứng đầu danh sách tỷ phú thế giới cộng lại. Mạch máu kinh tế của toàn bộ Vân Thành đều bị ông ấy nắm giữ. Liễu gia quả không hổ là đại gia tộc ngàn năm, toàn là nhân tài hạng nhất. Ông ba, người sao lại đến đây? Cháu vừa nãy bảo ai quỳ xuống cho cháu. Chính là thằng danh con này. Nó không chỉ giả mạo lão tổ tông mà còn sỉ nhục Liễu gia, cho nên cháu mới hỗn xược. Chú ba, người làm vậy là vì sao? Đứa nhỏ này ăn nói ngông cuồng, tự nhận là lão tổ tông. Chúng cháu cũng là vì duy trì danh dự của Liễu gia mới giáo huấn nó mà. Đúng vậy, chú ba, người sẽ không phải là chúng tà thuật gì rồi chứ? Ông ba, người rốt cuộc bị làm sao vậy? Cháu trai, người đến đây chính là nên vì ta mà dẹp loạn chỉnh lại. Sao lại vô duyên vô cớ động thủ vậy? Anh là ai? Ta là lão tổ tông của Liễu gia các người đây mà. Cháu trai thấy ta mà còn không khấu bái. Ngươi cái đứa cháu này sao dám đánh ta? Quả là đại nghịch bất đạo.
Lão Tam, đây là lão tổ tông. Em sao có thể? Ông ba, đây chính là lão tổ tông, có địa vị tôn quý nhất của Liễu gia chúng ta đó. Người sao có thể động thủ đánh người chứ? Các người cứ đợi đấy, lát nữa ta sẽ tính sổ với các người thật kỹ. Liễu Truyền Văn, con trai của Liễu Chính Đình, thuộc Liễu gia, xin bái kiến lão tổ tông. Đây không phải là con trai của Chính Đình sao? Mấy ngày trước, trên núi còn nhắc đến người đó. Kết quả là người đã lớn rồi. Chú ba, vậy mà lại quỳ xuống trước đứa nhỏ này. Chẳng lẽ đứa trẻ này thật sự là lão tổ tông sao? Ta đã nói rồi, Như Yên nó không thể nào hại ta được. Nếu như sự thật đã sáng tỏ, ta cũng yên tâm rồi. Chú ba, ngài ấy mới là lão tổ tông thật sự sao? Chú ba, lão tổ tông vẫn luôn ẩn cư trên núi, chưa từng lộ diện. Người có phải là nhầm lẫn rồi không? Mẹ ta từ Thiên Sơn đặc biệt gửi ảnh của lão tổ tông, làm sao có thể nhầm lẫn được? Lão tổ tông xuống núi, con cháu đã có nhiều điều sơ suất, là sự thất trách của Truyền Văn. Xin lão tổ tông trách phạt. Lão tổ tông, là chúng cháu có mắt không tròng, xin ngài trách phạt. Lão tổ tông, cháu vừa rồi đã có nhiều điều đắc tội, xin lão tổ tông tha thứ. Thôi đi, người không biết thì không có tội. Những đứa con cháu có mắt không tròng này, chỉ cần phạt nhẹ là được rồi. Tất cả đứng dậy đi. Tuy nhiên, tên béo đáng ghét này mạo danh ta. Cháu trai, người biết phải làm gì rồi chứ? Lão tổ tông, ta không cố ý mạo danh ngài, là có người sai khiến ta mới mạo danh. Bị người khác sai khiến sao? Là kẻ nào lại to gan như vậy? Nói. Cái tên khốn nạn nhà anh lại dám lừa tôi sao? Liễu thiếu gia, ngài không thể trở mặt không nhận người được chứ? Liễu thiếu gia, hắn đây là ý gì? Là Liễu thiếu gia bảo ta mạo danh lão tổ tông. Hắn nói nếu để hắn có được tài sản của Liễu gia thì chia cho ta 10 triệu tệ. Tên súc sinh, tao đánh mày mất mạng. Tên béo ú này rõ ràng là đang vu khống con trai mình. Anh sao lại không hỏi rõ ràng? Đã muốn đánh con trai rồi, còn cần hỏi nữa sao? Người ta đã chỉ điểm rồi. Lão tổ tông, đều là ta dạy con không nên người, đều là lỗi của ta. Hôm nay ta sẽ đem tên súc sinh này đuổi ra khỏi Liễu gia. Từ nay về sau, không cho phép hắn bước nửa bước vào Liễu gia. Ba, lúc đó con cũng là nhất thời hồ đồ. Ba, con sai rồi ba. Ngươi tìm người mạo danh ta chính là vì mưu hại con cháu truyền nhân của ta. Ngươi không xứng làm người của Liễu gia ta. Truyền nhân, đây là cháu nội của ngươi. Ngươi nói xem, xử lý thế nào? Ông nội, cháu sai rồi. Cháu thật sự sai rồi ông nội. Ông tha thứ cho cháu đi. Nếu như có lão tổ tông ở đây thì hoàn toàn tùy thuộc vào lão tổ tông xử lý. Tái khôn, Như Long là con ruột của anh cứu nó đi. Đều là cô, nuông chiều phóng túng, mới hại nó trở thành như vậy, làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như vậy. Hôm nay có lão tổ tông ở đây, ai cũng không giúp được nó. Hôm nay tôi sẽ đem các người đẩy vào vô gian luyện ngục. Người đâu? Kẻ nào đang làm can? Phó Ngạn Đào, con riêng của Phó gia. Thật là một màn kịch hay. Không ngờ Liễu gia đối với con cháu của mình lại độc ác như vậy, tùy tiện đày xuống vô gian luyện ngục. Chẳng phải quá vô nhân đạo rồi sao? Anh là ai, dám xen vào chuyện của Liễu gia ta? Phó gia ở Nam Thành. Phó Ngạn Đào. Phó gia sao? Hôm nay ta sẽ nói rõ ở đây. Liễu gia các người phạt ai? Phó gia chúng ta sẽ bảo vệ người đó. Khẩu khí thật lớn. Anh có biết Liễu gia ta ở Vân Thành có địa vị như thế nào không? Dám gây rối ở đây, tên không biết trời cao đất rộng, chính là chán sống.
Anh họ, anh không sao chứ? Lại có thể dễ dàng chống đỡ Xích Liệt Quyền. Công tử nhà giàu này rốt cuộc có lai lịch gì? Như Khiêm, mau chóng chế phục bọn chúng. Châu chấu đá xe. Anh rốt cuộc là ai? Đến Liễu gia chúng ta rốt cuộc muốn làm gì? Ra tay độc ác như vậy, chẳng lẽ muốn lấy mạng người sao? Phó gia ở Nam Thành, sao chưa từng nghe nói đến? Chưa từng nghe nói đến sao? Được, vậy thì hôm nay sẽ để Liễu gia các người được chứng kiến thực lực của phó gia chúng ta. Tên nhóc vô tri. Người này rốt cuộc là ai? Lại có công lực không kém gì lão tổ tông. Ta bị hạn chế bởi thân thể trẻ con, hiện giờ chỉ có thể phát huy 3 phần công lực ban đầu. Lại không phải đối thủ của hắn. Lão tổ tông Liễu gia các người cũng chỉ có thế mà thôi. Không phải đối thủ của ta trong một hiệp. Vô vị quá. Ta tuyên bố từ hôm nay trở đi, thiên hạ này sẽ do phó gia chúng ta quyết định, bao gồm cả Liễu gia các người. Người rốt cuộc là ai, dám đến Liễu gia ta gây rối? Đây là 100 năm trước. Liễu Thành Phong, ngươi đã hủy hoại cơ nghiệp trăm năm của phó gia ta chính là vì hoàn thành con đường thăng cấp tu tiên của ngươi. Ta dù mất mạng cũng sẽ không để ngươi đạt được đâu. Phó gia giúp kẻ ác làm điều xấu, làm điều sang bậy, vì lợi ích gia tộc lại dám cấu kết với ngoại bang. Lão tổ tông ta chẳng qua là vì chấn chỉnh lại mọi thứ, duy trì chính nghĩa. Vừa hay, ta muốn tìm lão tổ tông Phó Chi Niên của các ngươi để hỏi xem ông ấy đã dạy dỗ đám con cháu các ngươi như thế nào. Lão già Phó Chi Niên đó đã sớm không còn quan tâm thế sự. Hắn có thể làm gì ta chứ? Phó gia lại bất kính với tổ tiên như vậy. Uổng công ta đã chia sẻ phúc ấm của Liễu gia cho các ngươi. Nếu không phải lão già Phó Chi Niên đó đã xếp phó gia ta vào chi nhánh của Liễu gia, phó gia ta có đến mức mãi không thể nhận tổ quy tông sao? Phó gia ta tuyệt đối sẽ không chịu thua như vậy. Bất kể dùng cách nào, phó gia ta nhất định sẽ đánh bại Liễu gia các ngươi, để các ngươi biết phó gia ta mới là gia tộc lớn nhất thiên hạ. Thì ra, ngươi là con cháu của Phó Chi Niên. Sao ngươi không nói sớm? Ta với hắn vẫn là cố giao mà. Lão tổ tông của ta là Phó Uy, không phải Phó Chi Niên nào cả. Ngươi xem ngươi kìa, tuổi không lớn, tính khí lại lớn như vậy. Ngươi bình tĩnh một chút đi. Ngươi bảo ta bình tĩnh sao? Năm xưa Liễu gia đã hãm hại phó gia chúng ta, cơ nghiệp trăm năm bị hủy hoại, suýt nữa tuyệt hậu. Khó khăn lắm chúng tôi mới gây dựng lại được. Ngươi có biết phó gia chúng ta tổ huấn là gì không? Săn bằng Liễu gia, để báo thù cho phó gia chúng ta. Vậy ta sẽ xem phó gia các ngươi sẽ trả thù Liễu gia ta như thế nào. Không thành vấn đề. Đây là Liễu Như Long, đã thế chấp tập đoàn Liễu Thị của các người 20% cổ phần và cả căn biệt thự Liễu gia này. Con, cái đứa bất hiếu này. Như Long, rốt cuộc chuyện này là sao? Cháu mau giải thích rõ ràng cho mọi người đi. Không phải tất cả là vì ông nội sao? Ông giao tập đoàn cho Liễu Như Yên quản lý. Cháu biết mình không còn hy vọng nữa. Cháu có một người bạn rủ cháu ra nước ngoài đánh bạc, nói là sẽ kiếm được một khoản lớn. Nhưng ai ngờ cháu lại đen đủi, càng thua càng nhiều. Con, Liễu Như Long đã vay tôi 70 tỷ. Nếu số tiền này không trả được, vậy tôi sẽ khấu trừ 20% cổ phần này và cả căn nhà này. Chỉ là 70 tỷ còn con thôi. Thật sự nghĩ Liễu gia tôi không trả nổi sao? Anh cũng quá coi thường Liễu gia tôi rồi.
Đúng vậy, con cháu Liễu gia tôi khắp thiên hạ. Đừng nói 70 tỷ, ngay cả 7.000 tỷ cũng chỉ là hạt cát trong sa mạc mà thôi. Tôi biết, số tiền này đối với các người mà nói chỉ là hạt cát trong sa mạc, hoàn toàn không thể đánh đổ Liễu gia các người. Nhưng còn cái này thì sao? Hôn thư. Đây là hôn thư mà lão tổ tông Liễu gia các người đích thân lập cho Liễu Phó. Hai gia tộc đã định ra. Trên đó viết rõ ràng sẽ gả trưởng nữ đời thứ 12 của Liễu gia cho Phó gia chúng tôi. Hôn thư này tôi vẫn luôn tuân theo tổ huấn, khóa nó trong két sắt. Cái này sao lại ở trong tay anh? Cậu, đây là ngày đêm phòng bị, kẻ trộm trong nhà khó phòng tránh. Hôn thư này là do tiên nhân ban tặng. Nói cách khác, không ai có thể hủy bỏ hôn ước này. Cô gái, không sao chứ? Thật trùng hợp, lại là hậu nhân của Liễu gia ta, lại còn mang kim ấn trên người. Hóa ra là người thừa kế trực hệ của lão tổ tông ta. Không được, người thừa kế Liễu gia chỉ có thể cưới, không thể gả đi, nếu không sẽ mất đi vận khí ngàn năm của Liễu gia. Nhưng vạn lần không ngờ, người thừa kế trực hệ này lại là Tiểu Như Yên. Con bé chỉ có thể lấy chồng, không thể gả về nhà chồng. Nếu không gả, Liễu gia các người sẽ gặp thiên kiếp. Đến lúc đó, Liễu gia sẽ bị diệt vong hoàn toàn. Lão tổ tông như ngươi cũng sẽ tan biến nguyên hình, vĩnh viễn biến mất. Nếu gả Liễu Như Yên, Liễu gia các người chỉ mất đi một chút vận khí mà thôi. Phó gia chúng tôi sẽ ban cho các người một chút phúc lành. 3 ngày sau, ta sẽ đến đón Liễu Như Yên về làm dâu. Đến lúc đó, tài vật ngươi nợ cũng không cần trả, bởi vì tất cả mọi thứ của Liễu gia các ngươi sẽ đều thuộc về Phó gia chúng ta. Lão tổ tông, tờ hôn thư đó thật sự là người tự tay viết sao? Lão tổ tông, Phó Ngạn Đào này nói thiên kiếp là thật sao? Nhưng Liễu gia và Phó gia có thù truyền kiếp, làm sao lại có thể có hôn ước này được? Tất cả là tại ta năm xưa. Vãn bối Phó Trì Niên bái kiến lão tổ tông Liễu gia. Phó gia sao? Sổ gia phả Phó gia chúng con là dòng dõi đích tử, là hậu nhân của chi thứ thiếp thất của người. Không biết người có còn nhớ không? Thiếp thất sao? Một ngoại thích đích tôn tìm ta có chuyện gì? Thật ra vãn bối cũng được coi là con cháu của người. Lần này đến là hy vọng lão tổ tông giúp đỡ Phó gia chúng con. Nói ta nghe xem, Phó gia chúng con xuất thân từ chi thứ hậu duệ danh bất chính ngôn bất thuận, không có lão tổ tông che chở nên nghèo khó khốn cùng. Hy vọng lão tổ tông có thể cho Phó gia chúng con nhập vào chi nhánh Liễu gia, chia sẻ một chút phúc lành cho chúng con. Các ngươi đã không phải chính thất của Liễu gia ta làm sao có thể bảo vệ các ngươi? Vậy thì lão tổ tông có thể ban hôn cho hai nhà Liễu Phó, như vậy Phó gia chúng con cũng có thể được hưởng một chút phúc trạch. Thôi được, nhân duyên cận đại của Liễu gia đã định, e rằng phải đợi 800 năm sau. 800 năm sau sao? Hiện tại Phó gia đang gặp kiếp nạn, cũng là thời cơ chưa đến. Nếu các ngươi sống lương thiện, có lẽ 800 năm sau sẽ có một tia hy vọng chuyển biến. Được thôi. Không ngờ Phó gia này còn có hậu nhân, lại thật sự cầm hôn thư này tìm đến tận cửa. Vậy lão tổ tông, chuyện này còn có thể hóa giải không? Hóa giải thì có thể hóa giải. Tuy nhiên, lão tổ tông, nếu cháu gả cho Phó gia, Liễu gia cùng lắm là khí vận tiêu tán hết. Dù Liễu gia suy tàn, ít nhất chúng ta vẫn còn sống. Lão tổ tông cũng sẽ không hồn phi phách tán. Không được, Như Yên, cháu không thể gả cho Phó gia. Đúng vậy, cho dù gặp thiên kiếp cũng không thể cúi đầu trước Phó gia. Nhưng mà nếu người đều mất mạng hết rồi, người cười cuối cùng chẳng phải vẫn là Phó gia sao? Núi xanh vẫn còn đó, không sợ không có củi đốt.
Hay là Như Yên có thể gả qua đó trước. Sau đó cháu, Liễu gia chúng ta sẽ nghĩ cách rồi lại đối phó Phó gia. Lão tổ tông, cháu thấy Như Lăng nói không sai. Cháu gả qua đó ít nhất vẫn có thể bảo toàn tính mạng của người Liễu gia. Ít nhất có lão tổ tông người ở đây, Liễu gia có thể làm lại từ đầu. Nếu như có gả hay không đều sẽ có thiên kiếp. Ta thà rằng Như Yên không gả qua đó, Liễu gia chúng ta cùng nhau chống lại thiên kiếp. Lão tổ tông, xin ngài hãy mau nghĩ cách. Chỉ riêng thái độ của Phó gia vừa rồi, nếu Như Yên gả sang đó, không biết còn phải chịu đựng những sự dày vò phi nhân tính nào nữa. Xin lão tổ tông ban cho lời chỉ dạy. Có rồi. Có những món nợ chính là phải tính toán lại từ đầu. Từ đường Phó gia. Lão tổ tông, cần chúng con làm gì? Các con hãy đập phá thật mạnh cho ta. Vâng. Phó Ngạn Bách, cháu đích tôn của Phó gia. Chào. Con nhà ai mà nghịch ngợm thế này? Ngươi chính là Phó Ngạn Bách đúng không? Nhóc biết tôi sao? Tuy nghèo thì đúng là nghèo thật, nhan sắc cũng bình thường, nhưng mà nhìn người thì có vẻ khá thật thà. Này, nhóc con, rốt cuộc nhóc muốn làm gì? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Vợ ngươi đến rồi kìa. Vợ tôi sao? Để ta giới thiệu một chút, đây chính là cháu gái của ta, Liễu Như Yên. Đây chính là người định mệnh mà ta đích thân hứa gả cho ngươi. Phó Ngạn Bách. Lão tổ tông, đây là chuyện gì vậy? Với lại, anh ta là ai vậy? Chẳng lẽ cháu cứ tùy tiện kết hôn với một người nào đó thì cháu có thể giúp Liễu gia chặn đứng thiên kiếp sao? Cháu đâu phải tùy tiện gả đi. Anh ta mới là người trong hôn thư của ta, đã định ước hôn sự. Ý gì vậy? Anh ta mới là cháu đích tôn thật sự của Phó gia, Phó Ngạn Bách. Phó Chi Niên, ra đây cho ta. Thì ra là lão tổ tông đến hả? Mấy trăm năm không gặp, người thật là càng sống càng trẻ ra. Đừng nịnh hót ta nữa. Con cháu Phó gia các ngươi rốt cuộc đang làm gì? Thế mà lại cầm tấm hôn thư năm xưa uy hiếp ta. Tấm hôn thư đó năm xưa chẳng phải đã trả lại cho Liễu gia của người rồi sao? Điều đó không quan trọng. Quan trọng là cháu đích tôn của ngươi, Phó Ngạn Đào, thế mà lại cầm tấm hôn thư đó uy hiếp Liễu gia chúng ta. Nếu không gả Tiểu Như Yên cho hắn, sẽ chiêu dẫn thiên kiếp. Rốt cuộc là ý gì? Đúng vậy, rốt cuộc là ý gì? Uổng cho Liễu gia chúng ta bao nhiêu năm qua luôn chia sẻ phúc ấm cho Phó gia các ngươi. Nếu không thì các người có thể có thành tựu như ngày hôm nay sao? Xin thứ tội. Đây đều là do đám hậu bối tự tìm đường cùng. Ta sẽ đi điều tra ngay bây giờ. Không đúng, lão tổ tông, cháu đích tôn của ta không phải Phó Ngạn Đào, mà là Phó Ngạn Bách. Nói cách khác, người thật sự có hôn ước với ngươi không phải tên Phó Ngạn Đào đê tiện vô liêm sỉ đó, mà chính là tên nhóc con Phó Ngạn Bách đây. Nhưng mà Phó gia nói cho cùng cũng là một đại gia tộc. Sao anh ấy lại là người giao hàng vậy? Mẹ tôi đã mất khi tôi còn rất nhỏ. Kể từ khi người phụ nữ đó đến, bà ta luôn giày vò tôi. Sau khi bố tôi mất, bà ta và Phó Ngạn Đào đã chiếm đoạt hết tất cả tài sản của gia đình chúng tôi, còn đuổi tôi ra ngoài. Ta sẽ đưa Phó Ngạn Bách đi nhận tổ quy tông. Như Yên, cháu về trước đi, cứ chờ đợi ngày thành hôn đi. Vâng. Lão tổ tông, ngươi không có tư cách kết hôn với Như Yên.
Lão tổ tông, người cuối cùng cũng đến rồi. Người đến đây làm gì? Hôn lễ của con cháu Liễu gia ta. Chẳng lẽ ta, lão tổ tông này, không thể xuất hiện sao? Sớm đã nghe nói lão tổ tông Liễu gia là một đứa trẻ con. Hôm nay xem ra là thật rồi. Một đứa trẻ con cũng có thể làm lão tổ tông. Chẳng trách Liễu gia này lại suy tàn đến vậy. Các người biết gì mà nói. Nếu không phải 5 năm trước ta độ kiếp thất bại, bị kẹt trong thân thể đứa trẻ con này, tu vi bị hạn chế, thì làm sao lại xảy ra nhiều chuyện rắc rối như hôm nay chứ? Nhưng mà để xử lý đứa con cháu vô liêm sỉ này thì đủ dung rồi. Lão tổ tông Liễu gia, ta có tội gì chứ? Ngược lại là ngươi đến phá đám vào ngày đại hỷ của ta. Ngươi đã tạo ra tin đồn vu khống Như Khiêm, khiến hắn bị cách chức điều tra, lại còn cố ý bày ra song bạc dụ Như Long mắc bẫy, khiến hắn nợ một khoản tiền khổng lồ. Đáng ghét nhất chính là ngươi dùng tính mạng người Liễu gia uy hiếp Tiểu Như Yên gả cho ngươi. Ngươi quả thật là đê tiện vô liêm sỉ, hèn hạ đến cùng cực. Chẳng trách gần đây mấy vị chính khách của Liễu gia cùng với các hào phú đều bị lật đổ. Phó gia này rốt cuộc có điểm yếu gì của Liễu gia mà lại khiến Liễu gia, gia tộc đứng đầu, bị hại đến mức này? Sở dĩ Liễu Như Khiêm bị điều tra, đó là vì quần chúng tố cáo có vấn đề hay không, mọi người xem kết quả sẽ rõ. Còn về Liễu Như Long, không phải ta dẫn hắn đi chơi, mà là hắn cầu xin ta dẫn hắn đi làm dâu. Anh nói bậy. Là anh nói với tôi vay tiền không cần trả lãi, lại còn bắt tôi lấy ra 20% cổ phần để thế chấp. Đây chính là cái bẫy anh giăng cho tôi. Còn về Liễu Như Yên, đây là hôn thư do chính người viết xuống đấy. Đây là do lão tổ tông Liễu gia năm xưa cùng với lão tổ tông Phó gia cùng nhau viết xuống hôn thư. Trời đất chứng giám, nếu như muốn hủy hôn thì sẽ phải chịu thiên kiếp, đúng không? Thật sự là hôn thư do chính tay định ra. Điều này không thể không thừa nhận, đúng không? Đúng vậy, làm người không thể thất hứa được. Phó gia đã giúp Liễu gia ngăn chặn thiên kiếp, mà còn nói là bị ép gả. Liễu gia này cũng quá không biết điều rồi. Phó gia trượng nghĩa như vậy, Liễu gia không cảm ơn người ta mà còn muốn hủy hôn, đợi thiên kiếp đến, bọn họ khóc cũng không kịp. Lão tổ tông, người sẽ không chối bỏ chứ? Không sai, đây quả thật là hôn thư ta tự tay viết xuống. Nhưng mà người thật sự kết hôn với Tiểu Như Yên không phải là ngươi. Ngươi có ý gì? Ngươi hãy xem cho kỹ hôn thư viết thế nào. Hôn thư thượng tấu thiên đình, hạ minh địa phủ, trưởng nữ Liễu gia ta cùng cháu đích tôn Phó gia kết duyên. Hôn thư này làm chứng, nếu có vi phạm, trời đất có thể khiển trách. Trên hôn thư này viết rõ ràng rành mạch, không có sai sót gì cả. Đúng vậy, trên hôn thư này viết rõ ràng rành mạch, trưởng nữ Liễu gia ta cùng cháu đích tôn Phó gia định ra hôn ước. Nhưng mà người không phải là người trong hôn ước. Người của Phó gia đó, lão tổ tông Liễu gia, người sẽ không phải là hồ đồ rồi chứ? Bây giờ người bắt đầu nghi ngờ thân phận người của Phó gia ta rồi sao? Người là cháu đích tôn sao? Đương nhiên, ta là cháu đích tôn đường đường chính chính của Phó gia. Liễu Như Yên, cô ta chỉ có thể gả cho ta. Nếu ngươi là cháu đích tôn, vậy hắn là ai? Để ta giới thiệu một chút. Đây là cháu đích tôn Phó gia, Phó Ngạn Bách. Tên vô dụng nhà anh đến đây làm gì? Ta đến để lấy lại những thứ thuộc về mình. Cha ta đã viết rõ ràng trong di chúc, giao tất cả mọi thứ cho ta. Còn anh thì bị đuổi ra khỏi gia môn. Bây giờ anh có thân phận gì mà dám tranh giành với ta? Ta vẫn luôn nghĩ là cha thiên vị giao tất cả mọi thứ cho anh, nhưng thật ra là anh đã dùng thủ đoạn để ép buộc cha. Đáng ghét hơn nữa là chính anh đã hại ông ấy mất mạng để cướp hôn ước của ta. Anh chỉ là chó cùng rứt dậu thôi, còn liên kết lại phỉ báng ta, nói ta đã hại cha mình mất mạng. Anh có bằng chứng gì? Ta đương nhiên có bằng chứng. Chẳng lẽ cha ta còn có thể sống lại sao? Di chúc, đây là di chúc cha đã lập. Trên đó có dặn dò mọi thứ của Phó gia đều do ta kế thừa. Không thể nào, di chúc này là giả. Chữ ký của cha sao có thể là giả được?
Phó Ngạn Đào, anh đang làm gì vậy? Bây giờ các người không có bằng chứng rồi. Các người chính là đang vu khống. Ngươi lại cười cái gì? Lão già họ Phó, đến lượt ngươi ra mặt rồi. Không thể cải tử hoàn sinh. Nhưng ta, lão tổ tông của Phó gia này, có thể khôi phục tất cả thư từ của người Phó gia. Người đốt rồi cũng vô dụng thôi. Lão tổ tông Phó gia đã đến rồi. Xem ra lời lão tổ tông Liễu gia nói là thật. Hắn không phải cháu đích tôn Phó gia. Vậy người kết hôn với Liễu Như Yên trên hôn thư không phải là hắn. Đúng là đổi chiều liên tục. Rốt cuộc ai là tổ tông, ai là cháu đích tôn? Ngươi, đứa cháu đại nghịch bất đạo này. Hại cha, lấy mạng anh. Bây giờ còn dám cầm hôn thư đến uy hiếp Liễu gia, lấy oán báo ơn. Người quả thực còn không bằng súc sinh. Năm đó ông đã giao Phó gia chúng ta cho một chi nhánh của Liễu gia, làm mất hết thể diện của Phó gia chúng ta. Ông còn mặt mũi nào làm lão tổ tông của Phó gia chúng ta? Thằng danh con, ngươi dám chống đối lão tổ tông sao? Có lão tổ tông như ông, không nhận cũng được. Phó Ngạn Đào, đừng cố chấp nữa. Hôn thư này có trời đất chứng giám, người sẽ thành hôn với Như Yên là ta. Nếu anh ép Như Yên thành hôn với anh, Phó gia chúng ta sẽ gặp thiên kiếp. Các người không phải chỉ muốn hủy hôn ước sao? Thiên kiếp gì chứ? Ông đây không sợ. Tôi nói cho anh biết, ta là cháu đích tôn của Phó gia. Người cưới Liễu Như Yên chỉ có ta. Buông tôi ra. Lấy mạng người rồi, chạy mau. Hôm nay tất cả các người đều phải mất mạng cho ta. Ngạn Bách, anh không sao chứ? Không sao đâu, Như Yên, em đừng lo lắng. Phó Ngạn Bách, tôi sẽ lấy mạng anh. Cẩn thận. Không ngờ nội lực của ngươi lại thâm hậu đến vậy. Xem ra ngươi đã được Phó Uy chân truyền. Năm đó ông cố của ta không đánh lại ngươi, nhưng bây giờ ngươi chỉ là một thằng nhóc con, không thể phát huy hết tất cả tu vi. Hôm nay ngươi không phải đối thủ của ta. Thế nào, bọn họ đều gọi ngươi là lão tổ tông, nhưng mà trong mắt ta, ngươi chỉ là một thằng nhóc con. Nghịch tôn, mau thả lão tổ tông xuống. Đồ khốn, tôi lấy mạng anh. Lão tổ tông cẩn thận, hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi. Liễu gia cũng sẽ từ nay biến mất. Đến lúc đó, Phó gia chúng ta sẽ là đệ nhất thiên hạ. Lão tổ tông. Ngạn Bách. Lão tổ tông, ngài không sao chứ? Cái lưng già của ta sắp đứt rồi. Ngài làm con sợ quá đi mất. Lão tổ tông, ngài không sao là tốt rồi. Lão tổ tông, dù có mất mạng, chúng con cũng sẽ không để hắn làm ngài bị thương, dù chỉ một chút. Lão tổ tông, con cháu Liễu gia sẽ bảo vệ ngài. Liễu truyền nhân, cháu đích tôn đời thứ 10 của Liễu gia. Cháu đích tôn đời thứ 11 của Liễu gia, Liễu Tái Khôn. Cháu đích tôn đời thứ 12 của Liễu gia, Liễu Như Khiêm. Còn có tôi, cháu đích tôn đời thứ 12 của Liễu gia, Liễu Như Long. Hộ pháp cho lão tổ tông. Còn hộ pháp nữa chứ? Mấy kẻ chuột nhắt của Liễu gia các ngươi mà cũng xứng làm đối thủ của ta. Hôm nay ta sẽ đem các ngươi từng người một đều diệt sạch, để an ủi lão tổ Phó gia ta. Hóa ra phương pháp đột phá phong ấn là toàn gia nhất tâm. Ta cuối cùng cũng khôi phục chân thân rồi. Phó Ngạn Đào, lần này người mất mạng chắc rồi. Cầu xin lão tổ tông tha cho hắn một mạng đi. Đứa cháu nghịch tử này đại nghịch bất đạo đến thế, ngươi lại còn cầu xin thay cho hắn. Phó gia ta sa sút, nhân khẩu thưa thớt. Từ sau khi Phó Uy làm điều ác 100 năm trước, ta đã biết đại thế của Phó gia đã mất, liền không màng thế sự. Nhưng dù sao hắn cũng là hậu duệ của Phó gia ta. Hy vọng lão tổ tông có thể nương tay tha cho hắn một lần, để ta đưa hắn về nhà nghiêm khắc quản giáo. Cầu xin lão tổ tông tha cho hắn một lần đi. Thôi được, nếu như ngươi cầu xin đến vậy, ta sẽ tha cho hắn một mạng. Nhưng sau này nếu Phó gia tiếp tục làm điều ác,
ta không ngại diệt trừ các ngươi luôn. Đa tạ lão tổ tông. Người Liễu gia thật là đại nhân đại đức nha. Phó gia chúng ta nội đấu nhiều năm như vậy, về mặt cục diện đã kém người ta một bậc. Đúng vậy, nếu không phải lão tổ tông Liễu gia kịp thời ngăn cản, biết đâu người gặp phải thiên kiếp chính là phó gia chúng ta rồi. Lão tổ tông, Ngạn Bách anh ấy phải làm sao? Hắn đã không còn mạch đập rồi. Hắn là vì cứu ta mà mất mạng, ta nhất định sẽ cứu hắn. Tuyệt đối không được. Lão tổ tông, nội đan này là tu vi ngàn năm tu luyện của người, nếu như cho hắn, người sẽ biến mất trong tam giới. Lão tổ tông, tam mai châm của Liễu gia chúng ta, đó chính là lừng danh thiên hạ mà. Người có thể dùng nó để cứu chữa. Người không cần phải, tam mai châm chỉ có thể cứu chữa người sắp mất, mà hắn đã không còn hơi thở rồi. Tất cả đều do ta mà ra, cũng nên do ta kết thúc. Lão tổ tông, ta thân là lão tổ tông Liễu gia, đã che chở Liễu gia ngàn năm. Từ nay về sau, các ngươi những con cháu này cũng nên tự lực cánh sinh rồi. The film was translated and narrated by M Media. Con cháu Liễu gia cùng tiễn lão tổ tông. Lão tổ tông đã hy sinh bản thân vì Liễu gia chúng ta. Sau này chúng ta nhất định phải kính cẩn tuân theo lời dạy của lão tổ tông, một lòng hướng thiện, đồng lòng hiệp lực, làm lớn mạnh Liễu gia chúng ta. Mọi người đoàn kết một lòng, yêu thương tin tưởng, hướng thiện trách nhiệm. Ngạn Bách, anh cuối cùng cũng tỉnh rồi. Ngạn Bách, ta vậy mà không sao rồi. Lão tổ tông đâu rồi? Ngài ấy thế nào rồi? Lão tổ tông sẽ không bao giờ trở về nữa rồi. Đều tại chúng ta. Nếu không phải chúng ta muốn lười biếng xúi giục lão tổ tông xuống núi. Cái gì? Lão tổ tông lại muốn xuống núi hả? 2 năm sau, tập đoàn Liễu Thị sáng nay thông báo Liễu Truyền Nhân từ chức chủ tịch hội đồng quản trị, do cháu gái Liễu Như Yên kế nhiệm. Liễu Như Yên nhận được sự ủng hộ của hàng trăm tập đoàn trong và ngoài nước. Hôm nay, cổ phiếu tập đoàn Liễu Thị tăng mạnh. Người dân đều bày tỏ, một doanh nghiệp có lương tâm như Liễu Thị, mọi người nhất định sẽ ủng hộ đến cùng. Chồng. Alo, Ngạn Bách, em sắp về nhà rồi. Sao vẫn gọi điện cho em vậy? Vợ, anh nói với em một chuyện. Em nhất định phải bình tĩnh nhé. Chuyện gì vậy? Con trai chúng ta cuối cùng cũng biết nói rồi. Thật sao? Vậy thì tiếng đầu tiên thằng bé gọi là bố hay là mẹ? Cả hai đều không phải. Vậy là gì? Nhìn gì mà nhìn? Mấy cái đứa này. Ta là lão tổ tông của mấy đứa đây.